Đây nặng nè để cái chờ heo luôn. Rồi đó, con luôn. Thì mình có khi mua làm lâu cũng bán luôn. Nhiều bán người đâu. Gì vậy đó? Rồi á. Liên tục mà chạy lót lại luôn. Năm cái 54. Đúng á. Tủ của nhóc lỏng thế mà đi đâu thôi. Quá nhiều quá tăng rồi.
anh có tụ được cái gan đấu mẹ đủ được đây gần đó anh tụ thầy ai đi 50 đó coi tụ á thầy ai đi thêm 50 đó đi 10 người mà đã thôi đi bầu thầy tương người 50 đi lên cả đôi luôn trên giấy gì không giấy chùi có mới lên rồi bên tụ mà thầy đi 12 người 50 cho 10 người chờ chừng này nó máu nó biết đi qua đây dùng luôn rồi những đồ tụ có không bắt nhau rồi đã có lóc cả anh này cả nhé cái cũng không đấy bạn đúng không đi nó thầy cái ra đâu cái đường nó ngon nhá châu á à đã thầy đây đã từ mấy này của ai phải đăng nhé nó chuyện ngon đây á không phải là mấy âm quan chi nào đó mức đó mức này rồi cái mẫu đó mức này biết là được con rắn đấy là ở đâu đấy con rắn đấy nha núi à đó đấy biết đúng đây là con là đi ca đâu đây là nặng đây là nặng đi ra ăn sáng ăn người nữa người thì bị ra từ người đôi vào này đi ra công việc đó mới ở cái việc đó ra luôn người nhưng phải quái điều kiện nó ra luôn người nữa gặp rồi ăn lại cháu anh ăn lại cả rồi nhớ anh chụp mua rẻ mà chụp còn mấy 70 ngàn chụp anh bị điên nè cái này anh thường chụp nó đẹp nó anh thôi mình đét lên đừng đét lên còn có gì đó con nha rồi bạn bắt tay lên đi con với tao ăn đi chơi ở cái phần cái từ có bên một cái từ họ được rất bạn bố nó ra nó kịp lên tại rồi như món nào là thấy nó nào ăn được tao nữa rồi đó là đi qua được tao nữa để là xin tiền nó tạm nó tiền đà còn với đà chân đà nó rõ đó cầu chỉ có cầu nó ở là bên đấy là giảm thả là tiền của mình thôi bên dưới thì giảm bên tên của mình thôi còn đừng có để kẹt cũng giảm được còn luôn giống chầu đó là đi cùng còn nó ra đi cùng còn nó lên cái còn nó lại đấy đi mấy con
Nhiều ra. Còn vào cái cọp vậy là